đông ra chặn đông đuổi. Bên kia đừng có bảo vệ cánh 24/24 ấy. Cầm lên luôn. Thì bắt đầu mới đủ thời gian để chạy như này. Em kéo cái này em chỉ kéo qua. Chạy luôn bây giờ không được. Đây có khi chưa định ngủ rồi đến hạn 5 rồi. Hai tiếng quay đầu. Để tổ trầu. Trước khi đi cấp 3 mới cần phải có căn cước công dân đi thi ấy. Tới 18 tuổi rồi mà. Ở cái phòng mình là có 2 phòng. Không có riêng mà chỉ nói đây.
trai hài vô cùng luôn, cái này chỉnh cái màu sắc lên này này. Nó tím lịm cái ăn cái cơm cá coi còn gì. Em siêu anh nhớ em quá. Ôi ơi, Tối vì nó ngược ôi sáng. ơi, nhìn chị đây. Đâu đâu, chị có mặt mà. Góc gì? Ừ, ừ. Internet. Chắc mỗi người đi một chỗ. Thấy chưa? Sáng. Mai mua mấy hộp măng về. Này mai có về xe này nữa không? Tôi trích cái xe này. Lúc đấy đi chơi về là mình đây. Chị Thủy kìa. Không ngủ, không ngủ. Hôm trưa thì ai mở luôn. Em nghĩ là buổi chiều họ mới mở. Mình là bên Mẹ, mẹ nhìn con. Guests can also enjoy a bespoke selection of delicious cocktails from fine chef. Staff are always at your disposal. Paradise Vietnam. Không có cái điều khiển nào. Nó cái chiếc giường bên này đấy, mẹ nằm bên này. Nó nằm bên này. Còn đang có con mẹ nằm trong luôn. Paradise Beach elevates customer experience with 8 opulent. Corporations have all selected Paradise Explorer to marvel at the bay. The finest cuisines all over the globe. Relax on our exclusive
nó mới nhìn được, còn những cái so là nó thấp xuống nó bịt tí. Có lấy để anh đi tờ nó ra, lúc chú cần thì anh bổ nó. Cái dây ba lê ấy nhở? Này. Đây ba lê hả? Thôi em chân dài cho nó nổi. Ở bên này này thì nó chỉ sẽ nhìn thấy cầu trượt. Đây kìa biển ngoài kia kìa đẹp chưa? À vâng, em tưởng là xe điện là nó giống như cái xe điện là Đập đầu quá. nước như này em phải giới thiệu rồi chứ em phải chỉnh ảnh Bám vào người kia. chỉnh video luôn này Em bám vào người kia. chị coi nhà chị An này như mong ngủ đây phải À, tới nhá, đẹp nhá. Chị đi quay chị xong cái cào đi cào có tên. Đúng. Cào
một kem, một bim bim mà có, một bim bim to. Cuốn như này. Từ ra đã lên hết món. Che thử nhai thử cái vỏ xem có được.30块。啊？就跟你100个。很小。Tay đua ra bốc đầu á. Cần số không?
Để hiểu đây là con gì mới rõ luôn. Ô, lại lại khác à? Lại liền. Ồ, 2 con. Con này đời nhỉ? Cho nó ăn cái này.
Thì trong hai một người thấy môn nào đẹp không? Còn cái gì ăn được? Đây này. Con này nhá, cực kỳ nhiều thịt mà vỏ nó rất mặn. Cái này cookie à chị? Cực hình.